Lâm thao ca mãi quê nhà, anh linh chắc sáng y chúa bà để tao. Lâm mi tao cao mãi quê nhà, anh đi linh chắc sáng chúa bà để tam nước quyền hành cái quả xương trang quyền hành cái quản sơn trang sơn đi lâm đi các đồng xa gần làm tôi chú anh linh lưng lấy núi đồi anh lưng lấy núi đồi nửa chúng mi hoành mi kiệt toàn tài kiếm mi cùng tuân lệnh sai thiên mi đình sắc chỉ chúa giáng trần diệt lũ tà tinh chúa sai vạn vạn binh chúa sai vạn vạn binh hùng gần xa đâu đó dốc mi lòng không nghi sai chúa đi khắp mi bốn phương trời chúa đi khắp nghi bốn phương trời chúng linh thần nữa đền thờ chí công hùng vương thái tổ lạc hùng vương thánh tổ lạc ông sớm khuya trầu trực ngay dòng vào xa ngắm xem khắp mi hết xa về đồng làm lễ dâng nhang dâng lên tam bảo 90 phương độ trì tay dâng nhang chúa đền từ bi tam tòa thiên thánh chúng chi cho đồng ý bài say đô chiều lục cung cô ân cô ái bốn dòng sơn trang chúa bà hãy mang chúc mang giang mang chè mang đứa cơm làm trà bà cứ đến chỗ đốt nước đi rừng ý
rừng hồ ba biên ngũ thú rừng gọi nhau buông ai sáng đỏ trên non một tổ son sắc tôn tươi rượm rà soi lên cả năm quả nhiều hoa chú bà đốt nước vào ra sớm chiều mi à sao ơi anh đốt tiền tỏa sáng nghi soi bên đầu đẹp làm sao xoay cho quốc vũ dân cường xoay trong Nam Việt bốn phương thái hòa sông đăng chưa sáng tỏ gần xa xoay cho non nước bốn mùa xuân ý gò đón hoa chào chú về bánh điều sớm chiều ca băng tay chúa khơi biển bạc rừng vàng đem cho trăm hò giàu sáng đời đời đem cho trăm hò đời đời giàu sang ngân sớ điệp dâng lên trước trình Phật thánh sau trình vua cha sứ trình đến các giá các tòa ý đôi tay tiên hay lá bin cành hoa thơm quả ngọt để dành cho ai Chúa thương ngài ban lộc ban tài ban ơn ban xin cho người trần gian ý hoa lan thường ruột hoa hai đường trước mùa xuân quỳnh hương thoáng ngát xa gần ý trăm bông hoa đua nở đầy ngàn chúa hái gùi trên vai chúa gùi trên vai nằm trái chín thơm dùng ra dùng gì quẩy gánh đầu non dùng ra dùng gì quẩy gánh đầu non thì có đón hoa chào chú về bạch điện sớm chiều ca vang tay chúa khơi biển bạc rừng vàng đem cho trăm họ sáng đời đời đem cho trăm họ đời đời giàu sang chân bước trên cầu mây xuôi kè hòa theo tiếng đàn nhìn tung tung rộn ràng xa đây là nhìn thiên chúa vui vẻ ngự đồng nhìn xem chúa xinh đẹp sao kia người sao với đây người hùng vui từ đối sơn trang muôn dân ấm no đời đời chúc cái người Trường Sơn.
không đùa dày bồng lộc cho làm bê đây càng nhiều ban cho dài ngân sang điều lộc chúa cho nhiều hơn năm ngoái năm xưa thanh đồng con khuya sớm cùng thờ 30 mùng 1 14 hôm rằm 30 mùng 1 hôm rằm 14. Sang thiên yêu kiều bước đi bước chân trên ngàn nàng là tiên nữ nàng là tiên nữ nàng hay hoa anh đào đôi tay tiên chúa hai hoa hồng nhung đôi tay tiên chúa chỉ hai hoa. Diệu tâm chú yên đi đủ bà vợ cơm mi lá mi thịt thính khế chua măng mi bầu diệu tâm chú yên đi đủ bà vợ trầu vàng tên với cao xanh ban đi tài tiếp lộc chú ban đi dành cho đồng trầu thêm cánh phượng bông hoa hồng lâm mi thao cao mãi quê nhà anh linh chắc sáng chúa bà để tam quyền hành cai quảng sơn trang quyền hành cái quản sơn trang sơn ni lâm các đồng mà xa gần làm tôi chú anh linh lừng lẫy đồi anh linh lưng lấy núi đồi nữ trung oanh kiệt toàn tài kiếm cung tuân lệnh sai thiên đình sắc chỉ chúa sáng trần diệt lũ tà tinh chúa sai vạn bản binh hùng Chúa sai
vạn binh gần xa đâu đó dốc mi lòng không sai chúa đi khắp mi bốn phương trời Chúa đi khắp bốn phương trời chúng mi linh thần nữ đèn thờ chi công hùng vương thái tổ lạc hồng hùng vương thái tổ lạc hồng ngôi cung địa linh thiên đập một và dâng văn sự tích chúa bà đền ở đây sắc lê mai đài vương ngự chỉ địch cổ truyền cuộc sử con y dành chúa bà thương nam mi bắc mi trung kỳ Chúa ami thanh cảnh vắng cảnh lâm tùng cảnh là sinh sao đôi bên lòng mi hổ châu vào đôi bên lòng yêu châu vào có cây cổ thụ tốt ni sao sương già đang giữa lúc mi cành mi ba giờ thiên xa người mi đỡ cung nương đòn dơ áo trắng hải đường cân bên tam bảo đồ trì mười phương chúa bà về đồng dân thiên tuần hương dâng lên tam bảo mười phương đồ trì tay dâng đàn chúa đến từ bi tam và thiên thánh chứng tâm cho đồng khi soi bên lầu đẹp làm sao được đi được tiền tỏa sáng soi bên lầu đẹp làm sao song đang ai vất vả bên lầu song đang thiên chúa đang múa hầu mẫu vương nhạc trông lên sáng tự hào quang song đang chúa múa siêu sàng toàn thay soi cho hoa nở núi đồi soi cho sáng cả lòng người trần gian anh giúp thiên sáng tự hào quang song sang thiên chúa múa siêu sàng toàn thay
rừng chúa soi xuống suối ơi con suối nước chảy về đâu con cá cò lượn ở bên suối con ơi vàng nước ác sườn non rừng núi ơi nghe tiếng ai cười dòng suối trong mãi muôn đời Chúa nhớ thương ai thương nhớ ai nhiều lắm đó cả những đêm mưa rơi rừng sầu Chúa nhớ thương ai thương họ đến nhiều lắm đó cả những đêm mưa rơi rừng sâu trần gian có sớ dân trình trước trình Phật thánh sau trình đua cha rồi trình đến cuộc mẫu mưa tòa hội đồng thiên thánh giảng tòa chúa thiên ý hôm nay con có sớ ông dâng lên con dâng lên trước cửa cộng đồng cô xin thiên chúa độ chỉ trung tâm ý hội đồng quán lớn trình tọa sự trang trình lên tập nhị thiên nàng cho cha biết mặt mẹ thở biết tên ý Chúa đi tới đâu thời đấy vui mừng ra tay chữa bệnh người chân tội ngay Chúa lại sáng đến đây độ cho để tình vinh hoa thọ trường ý diệu tâm chú hiến đủ ba vò cơm mi lá mi thịt thính khế chùa măng phổ diệu tâm chú hiến đủ ba vò trầu vàng ăn với cau xanh ban tài tiếp lộc chú ban dành cho đồng trầu tìm cánh phượng bông hoa hồng giữa lúc canh ba giờ hiện ra người mi nữ cung mi nương đòn dâu áo trắng hải non dâu áo trắng hai đường rào chơi khắp bốn năm mi phương chuồn lại về
gọi phu xe trả cho tiền giấy ai biết chúa bà tay lầy miệng phan xin chúa thường bao kẻ cứ chúa thương bao kẻ cứ ra ngôi cung để nấu hòa bình vai đi để nấu hòa bình chờ bờ an miếng thác đi gành treo leo lô số đã mọc đầu khen ai khéo tạc bên đi nguồn chơi bơi cạnh thác bờ là nơi thánh tích lập ngôi đền thờ thánh lịch xiết bao sông đà nước chảy gì rào chảy xì rào đi qua đền chúa mới vào đền cô cảnh thanh xuân thiệu quang soi tỏ chúa thác bờ là tiên nữ giang sinh họ áo chắc đài xanh hò mường áo trắng đai xanh lưng đeo xà tích bên mình túi sao đôi mắt phượng hoa cải châm rắt mà vầng trán xinh vẻ mặt càng tươi chủ thạc môi son như đóa hoa cười tập mi lịch sử mắt đi ngời thu ba tóc rườm rà rẽ ngôi cánh phượng mà nét cong cong uốn lượn đường tơ chủ thác xinh xinh để yêu vật sinh thì cảnh thác nghi bờ nên đi xin thu yêu tình dòng nghi chơi các ngả mà bước ao xua khắp mi cả non cao kỳ mường đi mương nằm mà phố sao mường nằm phố
sao trầm mà ngâm miên lịch lại vào kim bôi khắp mọi nơi kêu cầu lễ bái ai lỗi lầm chúa đoái lòng thương dù ai căn đi số giờ sang mặc dầu ai căn đi số giờ sang lòng mà thành thắp một tuần nhang kêu cầu nếu đã nhất tâm thì yêu cầu tất ni ứng chú độ cho phúc ni đằng hạ xa dù ai vẫn hạn chưa qua dâng nhang lễ mẫu bờ tòa thiêu thiêu nhã nhàn hát ca vang lừng bài sai đứa chiều đụng cung nàng ân nàng ái bốn dòng sơn trang tính chủ hay mang chúc mang giang ý mênh mông thuyền ngược bè xuôi thuyền dòng chúa thác chèo chơi sông đà ngược sông đà sao khắp suối khe trên hàng biên suối rút chèo về ý về ngược suối ngược thuyền về đồng tiên gặp mọi miền kêu cầu lễ bái ai nỗi lòng xin chúa đoái lòng thương ý trèo vào cho tới bông lai chơi hồ ba bể hai cửa ngàn rừng quế rừng lan rừng cúc rừng lạnh mai rừng trúc rừng thông con đường lên uốn lượn cùng rồng ý xanh mở lối hoa đường sơn thẳng tới dốc cùn trên non cao uốn khúc dặm trường dần từ vắng vẻ xóm làng thừa ý mùa xuân về hoa ban nở trắng mùa thu về hoa cúc vàng dốc trên sườn núi sau lưng đèo người mèo hát dốc trên sườn núi sau lưng đèo người thường đi về người mường đi về hội xuân về muôn hoa rực rỡ chùa thác về đèn chăm ánh mắt nhìn theo ơn chúa thác chứ ơn chúa thác bạn mường đó ơn chúa thác chứ ơn chúa thác bạn mường vui vẻ bạn mường vui vẻ lên cao bằng có người thầy người thổ
vắng hà có người xa người sau, mùa xuân sang tầm khách hòa nào, ai đi để mẫu sơn trang hòa bình, ai đi để mẫu hòa bình sơn trang. Lộc tài Chúa mới ban ra, bốn phương hội họp để đa tháng ngày. Chúa ban cho tiền tốt lụa dày, bông lộc cho lắm về đây càng nhiều. Chúa ban cho đồng giải nhân sang điều ý sương mù răng phủ núi. Họ mường áo trắng y đai xanh, lưng y đeo xà tích bên mình túi sao. Đôi mắt phượng hoa cải châm dắt mà vầng trán xinh nghĩa, vẻ mặt chú càng tươi chú thạc môi son như đóa hoa cười. Tật ni lịch sự mắt ni gợi thu ba, tóc rườm rà rẽ ngôi cánh phượng, nét cong cong uốn đi lượn đường tơ chủ thác xinh xinh để cho liêu thần thời sinh nên thành thác đi bờ cũng nên xin. Thu hiếu tình dòng mi chơi các ngả mà bước ao xua, khắp mi cả non cao kỳ mường đi mương nằm mà phố sao. Mà phố sao chăm mà mắm miếng lịch lại vào kim bôi, khắp mọi nơi con kêu cầu lễ bái ai lỗi lầm. Chúa đoái lòng thương dù ai căn đi số giờ sang dầu ai căn đi số giờ sang, lòng thành thắp một tuần là nhang kêu nếu là nhất tâm sở cầu tất ni ứng chu độ cho phúc mi đặng hà xa dù ai vân mi hàn chưa
chưa có ý mặc dầu ai vẫn hàn chưa qua đến kêu cửa chúa thác bờ cứu cho thay quan ra hồi cung tôn quan cung kính mời đến nhất tôn quan lại lầm chắc sáng để trùng oai hùng lục trí thần thông phép tôn quan lục trí thần thông phép tôn quan lục trí thần thông quyền thủ tam giới phi phòng phép màu loan giá lên chầu ngôi thượng thiên loan giá lên chầu khâm ban sắc chỉ công hầu còn để nhất gia uy mưa gió bất kỳ nổi một cơn mưa gió bất kỳ sấm gian tham mà cõi trẻ gút trời thiên hạ đôi nơi đường nhân thiên hạ đôi nơi thừa nhàn quán lại dạo chơi đi các tòa 36 đồng thiên hạ bồng lai nước đi nhược chưa qua đi nhường nào khai quang song nhan tập cờ diều ngày về chuyến đền trung ngã tích tăng cúng giảng kim phục loạn cẩn cẩn thánh chúa thiên trường chùa thiên nhân thông phi ngài nhục nhân ngài phi thông pháp nhân di quán tục tuệ nhân trực huyền trung thần nhân như thiên nhân chiêu di thể hoàn hảo khai quang pháp sôi nổi vô sứ bất hàm số thượng giới tôn y quan ngài sáng thế đi xuống cõi trần ông đơn
cơn kiêu thế đôi buồn dần sắc nghi vua phong thượng đẳng tôi linh thần khắp hòa nước Việt muôn dân đạo câu trong tam cõi Cửu Châu đều vòng bay được Việt Nam quốc thái dân an. Chuyện trời đất làm mưa xa chớp rồi nổi cơn giông cây cối đổ xô mưa tuôn gió thổi sầm mơ muôn loài quỷ bí khiếp uy rụng trong tam cõi Cửu Châu con vòng mãi quan độ cho quốc thái dân an khâm thừa sắc chỉ vua bàn số sinh rồi số tử liệt ni hai thì ông lớn châu Phi đủ mọi bề tài kiếm chi văn võ các bách thần nào có nhường ai lược thao lược toàn tài định thần tam tứ phủ nào ai dám bi trên thượng giới tôn quan người giang thế ông vâng sắc trời cứu tế Việt Nam sắc vua phong thượng đẳng tôi linh thần khắp hòa nước Việt muôn dân con đảo câu ra hồi cũng giám sát quyền cai sơn lâm trên thượng hải quan đệ nhị quản cai thông chỉ tam giới khẩn giải đại thần Hà Bá Thủy thần lệnh bài sai Hà Bá Thủy thần tự nhiên sông nước xoay vần mưa xa thiên hạ
sướng ca thuần thời thiên hạ sướng ca nghi nam nữ trẻ nghi xa đều lệnh nghi làm tôi. Khám xét ban đền ngày về khám xét ban đền sau xa tu chóc tả tình bên này xa trần thế biết thầy khai quang sông nhan thập cờ diệu quan về chứng đền chúng ngã tích thăng cung giảng kim phục hoàn tần cận thánh chúa thiên trường vừa. Nhạc trong tòa giang y sơn tòa sáng sơn san sát ni không đâu bằng phố cát ni đền thờ quan đá lô xô nước chảy lan làn điều một bụi cỏ hoa ngàn như bé có thứ sang ngần ngật trốn sơn lâm kiêu dị lộc thành thành chi thủy chiêu chân tâm sơn chi cao hệ thủy chi thầm non nhân nước một bầu trong vũ trụ số hội đồng một tay biên chép mi số trần đoàn sinh từ xót riêng ai tôn quan rất nhập bồng lai nhắc dây hòa phúc cân người tội công có
phen gia tiến hậu điệu thúy ván cờ tiền đấu chí một hai có phen thăng cảnh đua tài diệu tin một đấu thơ vài trăm thiên. Thơ lý bạch cờ tiên ai dám bi diệu lưu ly tiểu thủy coi chi ngắm xem hoa cúc hoa quỳ hoa lan hoa huệ tứ kỷ bách hoa. Mời hoàng đế tinh quân hiểu ông đệ nhị thiên thần giáng sinh vốn xưa ông tại thiên đình đêm ngày trầu trực ở trong lâu đài. Sổ sinh này sổ sinh sổ tử trên đời một tay biến chép chẳng sai số nào. Bách quan văn vũ đôi chào khi xa bè ngọc lúc vào tòa trướng. Thông minh chính trực mọi đường kiên hào định túc mà chẳng nhường một ai. Thiên đạo đệ nhị thứ hai thông chi tam giới mọi nơi xa gần. Phép mông hành vũ hành phong đâu đâu cũng đều phục tình làm tôi. Trời làm đại hán nắng nôi cầu quan đáo vũ một thôi sợ dần. Ông sai hạ bá thủy thần tự nhiên nội trần đùng đùng mưa xa điều hòa thiên hạ sướng ca nam nữ trẻ già sợ phép tôn quan. Lệnh ông truyền sai xuống thủy cung tự nhiên mưa gió mênh mông đổ điên hợp hòa thiên hạ dưới trên bờ nào bờ ấy nước tràn đầy bờ. Dù ai mặc dầu ai đi sớm về khuya phong điều phú thuận thái hòa nghỉ ngơi có phen thông thả ngồi chơi tuyên người số mực chép người số so ra.